cho mình ngon, làm cho mình ngon phải không? Làm cũng mình biết. Anh làm chót lắm trên, tao bỏ tay luôn, bỏ tay ơi. Em ta thì ra nha. Đúng rồi. Em dạy cho em xem nha. Dạy cái gheo xiên mọi người. Không dám đâu. Em dạy này. Thôi đừng nhảy, xem ở ngoài nó sợ. Ê, anh bà về đây cho xem gần. Mày có đang thấy cái mà tao đang nhìn thấy không mèo? Có, cái mà mày đang nhìn thấy cũng là cái mà tao đang nhìn thấy. Vậy cái mà mày đang nhìn thấy giống tao là mày thấy cái gì vậy mèo? Để tao coi. À, đó là một thứ mà mày đang nhìn thấy. Cái mà tao đang nhìn thấy mà nhìn thấy nó. Nhưng mà ý tao hỏi là mày nhìn thấy tao nhìn thấy nó là cái gì? À, nó là một thứ rất nhanh gọn và lẹ. Có phải mày nhìn thấy nó giống tao nhìn thấy nó hay không? Thì tao biết là mày nhìn thấy tao thấy nó rồi. Nhưng mà ý tao hỏi nó là cái giống gì? Hình như nó là cái giống cũng giống tao. Nhưng có vẻ đi nhỏ và nó nhìn hơn tao mày ơi. Mày có thấy nó giống tao không? Mày thấy tao đang tính tướng như thế nào với mèo sành chuẩn phải không? Tao đang tính địch ra đó. Tao với mày cùng nhìn thấy nó. Mà tao hỏi mày nó là cái giống gì mà mày trả lời vòng vòng với méo. Tao trả lời thảnh cạt từ nãy giờ chứ có lòng vòng gì đâu vậy. Mà đúng rồi, mày có thấy nó giống tao không? Hỏi mày thà tao hỏi thằng khỉ sướng lên. Có phải nó là một loài có mắt có mũi có miệng có mầm phải không? Cái mầm
choo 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 choo.